này thì chắc là sân vườn thôi. Cái bằng cùng đi. Sân vườn với nhà dưới. Đấy, sân vườn không dùng gì nữa. Vẫn đúng không? Vẫn thế. Nó vẫn thế. Nó không có thành. Hồi xưa chúng ta chạy qua pha của mấy nước cái là cứ đi kém độ khoảng 0,5 là chạy được, còn quá tải là quá là không dám chạy máy. Bây giờ pha giữa chạy ác rồi, bật cái gì đây? Điều hòa. Điều hòa đấy. Rồi còn chạy cái máy kia nữa. Để ấy à, chạy. Cái máy sưởi kia nó vào cái gì? Ở đây. Hai thằng với nhau. Quảng cáo nó qua mua nó bán. Cái này chấp nhận để lại như dạng nó dây to quá. Đấy sao? Chấp nhận để lại nhé. Là dây chứ hả? Để lên